Việt Nam có chỗ này sao? Cả gia đình Mỹ sốc văn hóa giữa Grand World và Sunset Town Phú Quốc. Chào cả nhà. Hôm nay, mình sẽ kể lại một câu chuyện siêu thú vị về chuyến phiêu lưu của gia đình 3 người đến từ Hoa Kỳ, kênh YouTube Wellness Family, khi họ đặt chân đến đảo Ngọc Phú Quốc của Việt Nam. Họ là một gia đình đã quyết định bỏ lại cuộc sống thường nhật ở Mỹ để chạy theo những trải nghiệm mới, và Phú Quốc chính là nơi khiến họ phải há hốc mồm, thốt lên, Việt Nam có chỗ này sao? Từ những con phố vắng tanh như phim kinh dị ở Sunset Town, sự náo nhiệt bất ngờ ở Grand World, đến những tô phở và xiên nướng khiến họ sốc văn hóa vì quá ngon, hành trình này đúng là một cuốn phim đầy màu sắc. Hãy cùng mình khám phá Phú Quốc qua góc nhìn của họ, với những khoảnh khắc khiến họ ngỡ ngàng về đất nước ta. Cả nhà sẵn sàng chưa? Lên xe thôi! Hành trình hành xác đến đảo Ngọc, drama liên hoàn. Các bạn ơi, trước khi đặt chân đến Phú Quốc, gia đình này đã trải qua một chuyến đi dài dằng dặc, đúng kiểu hành xác mà ai từng đi du lịch xa chắc sẽ gật gù đồng cảm. Họ bắt đầu từ đảo Siquijor ở Philippines, một nơi họ mô tả là thiên đường nhiệt đới với những bãi cát trắng mịn màng, nước biển xanh trong veo. Nhưng để đến được Phú Quốc, họ phải đi qua một loạt chặng. Đầu tiên là chuyến phà Ocean Jet từ Siquijor đến Cebu City, rồi bay từ Cebu đến Manila, tiếp tục từ Manila đến thành phố Hồ Chí Minh và cuối cùng mới hạ cánh ở Phú Quốc. Tổng cộng mất tận 31 tiếng đồng hồ. Nghe mà muốn xỉu thay, cả nhà ạ. Nhưng đời không như là mơ, và chuyến đi này đầy drama đúng kiểu phim Hollywood. Drama đầu tiên, họ quên đặt vé máy bay chiều đi khỏi Việt Nam, một yêu cầu bắt buộc khi nhập cảnh vào các nước Đông Nam Á. Khi đến sân bay ở Cebu, họ bị chặn lại ngay quầy check-in vì không có vé khứ hồi. Cả nhà tưởng tượng cảnh cả gia đình cuống cuồng mở laptop, đặt vé ngay tại sân bay để được lên máy bay chưa. Họ cười kể, cả nhà ơi, đi Đông Nam Á thì nhớ đặt vé khứ hồi trước, không là toang luôn đấy. Lời khuyên này đúng là vàng ngọc, nhất là với những ai hay chủ quan như mình. Drama chưa dừng lại. Khi đáp xuống Sài Gòn lúc 1 giờ 30 phút sáng, họ phát hiện mình đặt nhầm khách sạn cho ngày 24 tháng 4, trong khi đang là tháng 2. Kết quả, khách sạn full phòng và cả gia đình phải lết bộ trên đường phố Sài Gòn lúc nửa đêm để tìm chỗ ngủ. Anh nhân viên khách sạn thì siêu dễ thương, bảo tụi em muốn cho anh chị ở lắm, nhưng hết phòng mất rồi. May mắn là đường phố Sài Gòn yên tĩnh, an toàn, không có gì đáng lo, nên họ tìm được một khách sạn khác. Họ ngủ được đúng 3 tiếng trước khi tiếp tục hành trình. Cả nhà có thấy quen không? Đi du lịch mà, sai lầm kiểu này là chuyện thường ngày ở huyện. Chặng cuối cùng là chuyến bay từ Sài Gòn đến Phú Quốc, và thêm một lần nữa, họ gặp rắc rối với hãng hàng không Việt Nam. Lý do? Họ không đọc kỹ thông tin trên website và không check email để xác nhận giờ bay. Kết quả là một trải nghiệm hỗn loạn, bực bội và đầy thử thách. Họ nhắn nhủ, bay với hãng Việt Nam thì phải đọc từng chữ trên website, kiểm tra thông tin 3 lần và check email trước ngày bay. Sau 31 tiếng vật vã, họ cuối cùng cũng đến được Airbnb ở Sunset Town, phía nam Phú Quốc. Căn hộ này đẹp lung linh, từ sảnh vào với đèn chùm lộng lẫy đến nội thất hiện đại, mà giá chỉ 49 đô la Mỹ một đêm sau thuế và phí. Nghe là muốn book liền, phải không? Nhưng khoan đã, câu chuyện ở Sunset Town mới là lúc họ thực sự sốc văn hóa. Sunset Town, đẹp như tranh, nhưng ma mị quá. Các bạn ơi, đặt chân đến Sunset Town, gia đình này háo hức vì nghe nói nơi đây là một kiệt tác kiến trúc lấy cảm hứng từ Địa Trung Hải, với những tòa nhà rực rỡ sắc màu, những bức tượng hoành tráng như bước ra từ tiểu thuyết cổ điển, và những con phố mang phong cách châu Âu hòa quyện với văn hóa Việt Nam sôi động. Nghe thôi đã thấy xịn mịn, đúng không cả nhà? Họ tưởng tượng mình sẽ được dạo bước trên những con đường nhộn nhịp, ngập tràn tiếng cười và hương vị Việt Nam. Nhưng ôi trời ơi, thực tế lại khiến họ sốc văn hóa theo kiểu kinh dị. Họ bước ra đường và không thấy một bóng người. Những con phố đẹp lung linh, sạch bong kín kít, hoa cỏ rực rỡ, đài phun nước long lanh, nhưng vắng tanh như chùa Bà Đanh. Họ đi vào ngày Chủ nhật, đúng ngày cuối tuần, mà khu trung tâm Sunset Town vẫn không có ai. Họ mô tả, cảm giác như lạc vào một phim trường sau khi đoàn phim đã dọn đi, hoặc tệ hơn, như một tập phim Twilight Zone. Thậm chí, loa công cộng còn phát nhạc thư giãn với tiếng chim hót giả, làm họ nổi da gà. Cả nhà có tưởng tượng được không? Một nơi đẹp như tranh, nhưng không có sự sống, đúng là sốc văn hóa kiểu Việt Nam. Họ ước tính 85 đến 90% các tòa nhà ở đây trống rỗng, chưa từng có người ở, nhiều chỗ còn chưa hoàn thiện bên trong. Họ thốt lên, đẹp thì đẹp thật, nhưng sao mà creepy thế này? Bãi biển Sunset Town, đẹp để ngắm thôi. Họ tiếp tục khám phá bãi biển nhân tạo ở Sunset Town, được xây để hoàn thiện bức tranh Địa Trung Hải. Cát mịn như bột, nước trong veo, nhiệt độ dễ chịu, nhưng lại có một tấm biển to đùng, cấm tắm, khu vực đá sắc nhọn.
hèn gì không ai tắm cả. Họ ngạc nhiên vì bãi biển này được tạo ra chỉ để làm đẹp cho dự án, chứ không thực sự phục vụ du khách. May mắn là họ tìm được một quán cà phê siêu xịn ở Sunset Town, như một tia sáng giữa sự vắng vẻ. Một người gọi flan frappuccino, món cà phê kem với lớp creme brulee mịn màng, không quá ngọt, ngon đến mức họ phải khen rối rít, trời ơi, cái này ngon tuyệt. Người còn lại gọi Saté cream latte, nhìn lớp kem dày là biết đỉnh từ xa. Họ bảo hai món này như một liều doping, giúp họ lấy lại tinh thần để tiếp tục khám phá. Cả nhà có thấy tự hào không? Chỉ một ly cà phê Việt Nam thôi mà đã khiến khách Tây mê mẩn, đúng là ẩm thực nước ta có sức hút khó cưỡng. Vufest Bazaar, đêm về, Sunset Town có chút sức sống. Đến tối, họ ghé Vufest Bazaar, một khu chợ đêm phiên bản sang chảnh ngay tại Sunset Town. Cuối cùng thì họ cũng tìm được người sống. Chợ tuy nhỏ, đi bộ 10 đến 15 phút là hết, nhưng có đủ các gian hàng bán đồ lưu niệm, một siêu thị siêu fancy và những quầy đồ ăn làm họ sáng mắt. Họ thử xiên thịt nướng với lớp sốt ngọt thơm lừng, một món giống hot dog nhưng làm từ thịt heo với sốt cay, và cả trà đào chanh dây kèm kem khổng lồ cho cô con gái Elia. Tổng chi phí chỉ 40.000 đồng, khoảng 2,11 đô la Mỹ. Họ khen, rẻ thế này mà ngon thế này, đúng là thiên đường ẩm thực Việt Nam. Chợ đêm còn có một show ánh sáng hoành tráng mỗi tối, có thể xem từ cầu hôn, Kiss Bridge, nhưng giá vé lên cầu là khoảng 40 đô la Mỹ một người. Họ chọn cách tiết kiệm, xem từ xa và vẫn thấy đẹp mê hồn. Sunset Town ban đêm đúng là có sức sống hơn, với ánh đèn lung linh và không khí nhộn nhịp, nhưng vẫn chưa đủ để xóa đi cảm giác ma mị ban ngày. Họ kết luận nếu muốn chụp ảnh sống ảo, Sunset Town là số 1 vì không ai tranh spot cả. Nhưng muốn tìm sự sôi động, văn hóa, con người, chỗ này chưa phải lựa chọn lý tưởng. Bãi biển Phú Quốc, nơi thiên nhiên Việt Nam ghi điểm mạnh. Các bạn ơi, đầu tiên, họ đến bãi Khem, cách Sunset Town một đoạn ngắn. Khác hoàn toàn với bãi biển nhân tạo, bãi Khem tràn ngập sức sống. Cát ở đây mềm như bột, mịn đến mức họ bảo muốn mang về làm gối ngủ. Bờ biển sạch sẽ, nước trong veo và nông, rất lý tưởng để lội nước, ngắm cảnh. Đặc biệt, có rất nhiều người, từ du khách quốc tế đến dân địa phương, tạo nên một không khí náo nhiệt, vui tươi. Họ thốt lên, đây mới là bãi biển đúng nghĩa. Không cần hào nhoáng, chỉ cần thế này là đủ. Cả nhà thấy không, thiên nhiên Phú Quốc đúng là đỉnh của chóp, khiến khách Tây phải mê mẩn. Họ còn kể rằng bãi Khem nằm gần một khu phát triển khác, nhưng cũng vắng vẻ như Sunset Town. Tuy nhiên, chính sự sống động của bãi biển đã làm họ quên đi cảm giác creepy trước đó. Họ đứng trên cát, để sóng vỗ nhẹ vào chân và cảm nhận được sự yên bình mà chỉ thiên nhiên Việt Nam mang lại. Đây chính là khoảnh khắc khiến họ sốc vì vẻ đẹp tự nhiên của đất nước ta. Dương Đông, trái tim sôi động của Phú Quốc. Sau khi nhận ra Sunset Town hơi phai, gia đình này quyết định khám phá Dương Đông, thị trấn chính của Phú Quốc. Và đây là lúc họ thực sự sốc văn hóa vì sự sôi động và đậm chất Việt Nam. Các bạn ơi, trên đường đi, họ ghé đền Dinh Cậu, một ngôi đền hơn 300 năm tuổi nằm trên một tảng đá độc đáo ngay cửa sông Dương Đông. Với khung cảnh biển trải dài vô tận, những cây dừa đung đưa trong gió và tiếng sóng vỗ hòa quyện, ngôi đền mang lại cảm giác yên bình khó tả. Họ mô tả, chỉ cần bước lên những bậc thang, ngắm biển cả, bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ nhàng như sóng vỗ. Người dân địa phương đến đây để cầu nguyện và gia đình này cảm nhận được sự linh thiêng cũng như vẻ đẹp tự nhiên của nơi đây. Họ đặc biệt ấn tượng với vị trí của đền, ngay nơi sông và biển giao nhau, tạo nên một bức tranh thiên nhiên tuyệt đẹp. Họ bảo, đứng ở đây, nghe gió, ngắm biển, cảm giác như mọi muộn phiền tan biến. Cả nhà ơi, văn hóa Việt Nam đúng là có sức hút đặc biệt, khiến khách Tây phải sốc vì sự kết hợp giữa tâm linh và thiên nhiên. Dương Đông, nơi có tất cả. Đến Dương Đông, họ như lạc vào một thế giới hoàn toàn khác so với Sunset Town. Phố xá nhộn nhịp, đầy chợ trái cây, rau củ và vô số cửa hàng bán từ quần áo đến đồ lưu niệm. Họ thử một tô phở Việt Nam chính gốc và không ngớt lời khen, ngon đến mức không thể tin nổi. Nước dùng đậm đà, thịt mềm, thơm phức. Họ còn đùa rằng mùi phở thoảng qua thôi đã đủ khiến dạ dày réo gọi. Đường phố Dương Đông đông vui, nhưng cũng hơi hỗn loạn theo kiểu rất Việt Nam. Qua đường thôi cũng là một cuộc phiêu lưu, với xe máy chạy qua vèo vèo. Họ cười, qua đường ở đây đúng là một môn thể thao mạo hiểm. Sau trải nghiệm này, họ nhận ra mình đã chọn sai chỗ ở khi đặt Airbnb ở Sunset Town. Họ khuyên cả nhà, muốn cảm nhận Phú Quốc thật sự, hãy ở Dương Đông, rồi từ đó đi tham quan các nơi khác. Ở đây có tất cả, văn hóa, con người và đồ ăn ngon. Grand Gua, sốc văn hóa vì quá sôi động.
Các bạn ơi, tiếp theo, họ lên phía Bắc Phú Quốc để khám phá Grand World, một khu phức hợp du lịch khác do Sun Group đầu tư. Sau trải nghiệm ma mị ở Sunset Town, họ không kỳ vọng nhiều, nhưng Grand World khiến họ sốc vì quá sôi động và đầy màu sắc. Ngay khi đến, họ thấy Grand World nhộn nhịp với các cửa hàng mở cửa, tòa nhà rực rỡ sắc màu và không khí vui tươi như một lễ hội. Họ quyết định thử đi thuyền trên một con kênh nhân tạo, giá 24 đô la Mỹ cho cả 3 người. Chuyến đi này mang phong cách Venice, với anh hướng dẫn viên không nói tiếng Anh nhưng cực kỳ nhiệt tình, chụp đến 5.000 tấm ảnh cho họ trong 15 phút. Họ cười lớn, giá này mà có cả chuyến thuyền lẫn buổi chụp ảnh miễn phí, quá hời. Cả nhà thấy không, Việt Nam mình làm du lịch cũng chất lắm, khiến khách Tây phải ngỡ ngàng. Họ còn kể rằng kênh nước ở Grand World được trang trí rất đẹp, với những tòa nhà đầy màu sắc hai bên bờ, tạo cảm giác như đang lạc vào một góc châu Âu. Nhưng điều làm họ sốc là sự sống động, người qua lại đông đúc, tiếng cười nói rộn ràng và cả những quán cà phê nhỏ xinh bên kênh. Họ bảo, so với Sunset Town, nơi này như một thế giới khác. Tinh hoa Việt Nam, văn hóa Việt đốn tim khách Tây. Điểm nhấn lớn nhất ở Grand World là Tinh hoa Việt Nam, một khu triển lãm ngoài trời miễn phí, tái hiện lịch sử và văn hóa Việt Nam. Họ bước vào và như lạc vào một hành trình thời gian. Từ những bộ trang phục truyền thống rực rỡ, những cuộn thư pháp với chữ Hán, đến các gian hàng làm giấy thủ công, tất cả tạo nên một trải nghiệm sống động. Họ mô tả, cứ mỗi bước đi là như lạc vào một chương khác của câu chuyện Việt Nam. Âm nhạc thay đổi theo từng khu vực, khiến bạn cảm giác như đang đi qua các thời kỳ lịch sử. Họ đặc biệt thích một gian hàng nơi nghệ nhân đang làm giấy thủ công và vẽ hoa văn. Họ bảo, thấy họ tỉ mỉ làm từng bông hoa giấy, cảm giác như đang chứng kiến một nghệ thuật sống. Có cả khu trưng bày trang phục truyền thống và các hiện vật văn hóa, khiến họ sốc vì sự phong phú của di sản Việt Nam. Cả nhà ơi, đây đúng là niềm tự hào của đất nước ta, làm khách Tây phải trầm trồ. So với Sunset Town, Grand World sôi động hơn, có tiềm năng trở thành trung tâm du lịch lớn. Họ nhận xét, một năm trước, nơi này cũng vắng, nhưng giờ đã khác. Chỉ cần thêm thời gian, Grand World sẽ còn bùng nổ hơn nữa. Tiếc là họ không đủ thời gian để khám phá các bãi biển phía Bắc, nhưng rõ ràng Grand World đã khiến họ sốc văn hóa vì sự nhộn nhịp và sáng tạo. Chợ đêm Dương Đông, sốc văn hóa vì ẩm thực Việt Nam. Đêm cuối cùng, họ đến chợ đêm Dương Đông, khu chợ sôi động nhất Phú Quốc. Đây là nơi họ thực sự sốc văn hóa vì ẩm thực Việt Nam quá đỉnh. Món ngon không cưỡng nổi, bạch tuộc nướng, những viên bạch tuộc nóng hổi, hơi mang vị hải sản, dù họ đùa, không rõ có đúng là bạch tuộc không, nhưng ngon thì cứ ăn. Món ngọt dừa, kiểu cơm nếp dừa, ngọt ngào, thơm lừng, khiến họ mê mẩn. Ếch nướng, lần đầu thử ếch, họ ngạc nhiên vì vị và kết cấu giống y hệt gà. Một người thốt lên, nghe nói cả đời, giờ mới tin, đúng là giống gà thật. Hải sản nhồi thịt heo, một món siêu ngon, họ khen, đồ nướng Việt Nam đỉnh cao, cứ ăn là thấy hạnh phúc. Kem cuộn, kem trộn trên mặt phẳng lạnh, được cuộn lại thành từng cuộn nhỏ, vừa đẹp mắt vừa ngon miệng. Họ bảo, nhìn người ta làm kem mà mê, ăn vào còn mê hơn. Tổng chi phí cho 3 bữa ăn và 3 món tráng miệng chỉ khoảng 17 đô la Mỹ, hơi đắt so với mặt bằng Việt Nam, nhưng với trải nghiệm tuyệt vời ở chợ đêm, họ bảo đáng từng đồng. Họ còn thốt lên, chúng tôi yêu đất nước này. Ẩm thực Việt Nam đúng là số 1. Cả nhà có thấy tự hào không? Chỉ vài món ăn đường phố thôi mà đã khiến khách Tây sốc văn hóa. Kết thúc chuyến đi, họ nhận ra Phú Quốc là một nơi đầy tương phản, Sunset Town đẹp nhưng thiếu hồn, còn Dương Đông, Grand World và Hòn Thơm thì sôi động, đậm chất Việt Nam. Họ sẽ ở Việt Nam thêm 2 tháng và mời cả nhà đồng hành, đây mới chỉ là lần đầu chúng tôi nếm thử Việt Nam. Còn nhiều điều để khám phá, hãy đi cùng chúng tôi. Các bạn thân mến, qua câu chuyện của gia đình này, Phú Quốc đúng là viên ngọc quý của Việt Nam. Từ những bãi biển đẹp mê hồn như bãi Khem, bãi Sao, đến văn hóa đậm đà ở đền Dinh Cậu và tinh hoa Việt Nam, rồi ẩm thực đốn tim ở chợ đêm Dương Đông, đảo ngọc khiến khách Tây phải ngỡ ngàng. Grand World và Hòn Thơm mang lại trải nghiệm hiện đại, trong khi Dương Đông giữ nét chân thật, sống động. Cả nhà ơi, hãy đến Phú Quốc, ở Dương Đông và cảm nhận linh hồn Việt Nam qua những tô phở, xiên nướng và cảnh biển tuyệt đẹp. Cảm ơn cả nhà đã xem đến đây. Hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận về Phú Quốc hoặc kể mình nghe chuyến đi đáng nhớ của bạn. Đừng quên đăng ký kênh để xem thêm những câu chuyện du lịch thú vị khác. Hẹn gặp lại trong video sau.